Bên trên cái dĩ thì em xả gắn xong rồi, thì ở dưới á, thì em sẽ lấy cái cây sắt rồi phan cái lỗ đút nó vô anh hả. Cái vàng này nhỏ nhỏ gọn gọn, cái này có thể mình trồng cái gì mướp được cũng được anh hả. Chào các bạn, hôm nay trời nắng ấm quá trời luôn. Ông xã mình lại ra vườn lục đục, không biết anh làm gì nữa đây ta. Anh ơi, tính làm gì nữa vậy? Chào các bạn, hôm nay anh làm cái vàng đậu que trong cái khung này. Ồ, anh tính trồng đậu que với đậu bún riêng luôn năm nay hả? Đúng rồi, thì hôm nay sẵn anh làm cái vàng đậu que này á, thì có nhiều bạn muốn mình chia sẻ làm cái vàng này như thế nào, mua vật liệu ở đâu. Thì sẵn ở đây thì anh làm video này anh chia sẻ với các bạn luôn. Thì ông xã mình đã làm cái khung rồi, thì mình có thể trồng đậu que, đậu bún, khổ qua gì ở đây cũng được các bạn, rất là tiện. Anh ơi, mình có cần đổ xi măng không? Cần em, tại vì cái vàng của mình chỉ có một cây đi lên á, cho nên mình phải đổ xi măng cho nó giữ cái trụ chắc chắn lại, khi mà giông gió vậy nó không có lắc. Vậy là mình cần hai đầu hai cây thôi. Hai đầu hai cây là lên trên cái nó tỏ ra như vậy, rồi cái mình để cái dĩ sắt từ trên đây lên ha, rồi cái ở trên một cái dĩ sắt nữa. Thì về vật liệu á các bạn, thì mình có những cái cây sắt này là galvanized ha các bạn. Cái này là loại để người ta làm hàng rào á, thì các bạn vô trong Home Depot chỗ làm hàng rào á, thì nó có bán những cái sắt này rất là nhiều. Cái loại này đó, loại cái chiều dài nó là 10 feet, rồi cái đường kính nó là 1/3/8. Thì loại chỗ đó thì nó bán rất là nhiều ha các bạn. Còn cái dĩ sắt á, thì chỗ này thì các bạn đi lại ngay chỗ cái người ta làm bán xi măng đó, để làm cái nền nhà đó các bạn. Cái này người ta đổ xi măng, cái là lót ở dưới đặng cho cái xi măng nó chắc chắn. Thì loại đó bán một dĩ này hình như 10 mấy đồng á. Thì cái này thì mình làm mỗi năm thì mình thấy nó cũng không có nóng rồi các bạn. Tại vì khi mà cái rau cải nó bò lên nó cũng mát, với lại mùa hè ở đây thì nóng lắm thì cũng 30 độ 1-2 ngày à. Cho nên không ảnh hưởng gì tới rau cải cả. Vì còn những cái connector này nè các bạn, thì ở trong Home Depot nó không có bán. Các bạn phải mua ở trên cái mạng, ở trên online ha. Mà ở Canada nó cũng không có bán nữa. Cho nên mình tìm được cái website tận bên Mỹ lận. Thì cái giá này thì nó không có mắc tiền. Thường thì mình mua cái này 2 miếng, một cái nó 2 miếng. Cái này là nó cho cái đường kính của cái ống sắt này ha, 1/3/8. Rồi cái mình phải mua thêm ốc, thì nó không có mắc, nhưng mà cái tiền shipping nó từ bên Mỹ qua Canada thì nó mắc. Mình mua hình như 40 cái như vậy nè. Tiền shipping nó khoảng 80 mấy đồng. Wow, mắc vậy hả? Mắc. Tại vì ở đây cái bên Canada không có bán hả? Ở Canada không có bán, mà ở trong Home Depot nó cũng không có bán nữa. Cho nên cái tiền vận chuyển nó hơi mắc các bạn. Các bạn ở bên Mỹ thì chắc mua nó rẻ hơn. Ở Canada nó có bán cái loại mà mình đóng xuống á, cái chân á. Hồi trước mình làm cái vàng bầu á, mình đóng xuống. Nhưng mà cái đó nó mắc là một cái tới 50 mấy đồng. Cho nên lần này mình không có mua cái đó. Mình chỉ đào cái lỗ, đổ xi măng xuống. Nó chắc chắn hơn mà nó rẻ hơn nữa. Với lại cái vàng này thì ông xã mình dự định là làm nó nhỏ gọn thôi, cho nên cũng không có cần là giống như nó không có nặng dữ đâu anh hả? Thì bây giờ mình đào cái lỗ, hai cái lỗ hai bên tòng, rồi cái mình bỏ cây sắt xuống, chôn cây sắt xuống, rồi cái mình đổ xi măng lên. Khi mà nó khô rồi á, thì mình mới bắt đầu mình ráp cái vàng vô ha. Thì cái này chắc cũng khoảng ngày mai thì mới có xong. Nói chung là đổ xong cái này là chỉ gắn lên thì cũng dễ dàng ha. Với lại anh mua loại xi măng mà nó khô rất là mau. Có thể là bữa nay mình làm luôn cũng được, không sao hết đó. Nhưng mà phải có thời gian thôi. Thì ông xã mình đã đào 2 cái lỗ rồi. Rồi bây giờ đóng cái cây xuống. Mình đào cái lỗ bự bự đặng chút mình đổ xi măng luôn hả anh hả? Đúng rồi. Bây giờ mình chỉ để cho nó chịu dưới thôi. Rồi cho nó ngay lại cái mình đổ xi măng lên. Rồi với một cái nữa mình phải làm cho nó bằng với bên kia ha. Chứ cũng như là không có chê nữa. Chắc mình đóng xuống chút xíu nữa đi ha. Mình chỉ canh. Ở đây thì dưới đất toàn là đá không khó đóng lắm. Thì ông xã mình đã đóng 2 cái cây vô vừa rồi. Thì bây giờ bắt đầu đổ xi măng.
Xi măng này có cần trộn không anh? Không em, cái loại này á mình chỉ đổ xuống cái mình đẩy nước lên, cái mình lấy cây mình dầm dầm dầm. Tiện nó quá à. nó khô lại cũng rất là mau luôn. Cho nên anh mua cái này á mình đỡ tốn phải trộn nó cực lắm. Với lại nó đổ mình lâm nữa ha. Ừ. Không rửa rồi nữa. Cái này nó có đá không ta? Nó có đá sẵn trộn nhuyễn. Thì ông xã mình có ý là đào cái lỗ bự một chút, mà phía dưới bự cho nó xi măng nó nhiều quá cho nó cứng. Tại vì á cái vàng này hai bên có 2 cây à, là nó phải cho nó chắc chắn mới được. Xi măng cái loại này thì nó có đá có cát trộn sẵn hết rồi. Nghĩ nhiêu đó được rồi. Okay. Cũng nhiều quá ha. Ừ. Rồi cho lên đây. Rồi bây giờ mình cứ cho nước nó chảy ngập lên luôn. Vậy đó, chừng nào Cho nó rút hết rồi mình đổ thêm ha. nó không có mà nó khô quá thì mình đổ thêm chút. Nhưng mà cái này nó nước nó thấm vô Trong đất luôn. từ từ cái nó thấm xuống dưới. Thì hôm qua ông xã mình đổ xi măng, hôm nay nó cứng rồi nè các bạn. Bây giờ thì mình bắt mấy cây trụ lên các bạn. Thì cái trụ này thì mình đóng xuống cứng rồi không? Và mấy cây ngang qua mình đã cắt theo cái kích thước sẵn nó rồi không? Giờ mình bắt qua. Thì mấy cái connector này á, thì mình gắn sẵn, rồi cái mình chỉ xỏ nó vô cái ống này là mình siết chặt hơn. Bây giờ thì mình chỉ siết cho nó đứng lên đây. Chút nữa cái mình lấy thước mình đo nó thăng bằng đó, cái mình chỉnh nó ngay giữa thì mình siết chặt lại. Nhưng bây giờ chỉ tạm thời thôi. Cái làm cái vàng mà bằng mấy cái thanh sắt này đó các bạn, thì mình thấy nó gọn, không có tốn không gian, chứ nó không có bị che đi cái nắng ở phía dưới. Nếu mà các bạn muốn trồng rau gì phía dưới mà khi mà bầu bí hay gì nó chưa có leo đó, cũng rất là tiện ha. Hồi trước mình làm bằng gỗ mà mỗi cái gỗ nó to quá, Nó chán cái không gian, với lại nhìn nó hơi bị thô á. Với lại nó mau hư lắm, mau mục lắm. Dạ. Ok, giờ mình tạm thời cái mình cho nó vô thôi. Chút xíu mình chỉnh lại. Thì có mấy cái connector này thì nó dễ dàng không? Đẩy vô nó hơi chặt. Sát vô lại không vậy. Cái này thì ông xã mình đã đo xong hết rồi, và cắt đi giống như cho vừa rồi. Mấy cái khớp này em thấy cũng có nhiều loại lắm anh hả? Khớp Nhiều để lắm. gắn vô á. Nó khớp ngay giữa này, cái này cái khớp anh mua là nó ở cuối cùng, nó kêu là end rails. Có cái loại chính giữa nữa, Chính cho giữa. hai đầu nữa. À. Thì cái đó ông xã mình cũng có mua. Nếu mà mình làm nhiều cái cây ngang giữa đó thì mình mua cái đó. Thì ông xã đã gắn được cái cây chính giữa rồi, bây giờ gắn một cái cây hai bên. Ở bên kia thì nó nặng hơn, giờ gắn đây cho nó đồng lại. Ok. Hy vọng là mình cắt nó đúng không? Đo rồi không ra không đúng. Có nhâm khi đo cái cắt nó trật lắm à. Cái này cưa cắt dễ không? Có cưa sắt thì dễ phải không? Nếu mình cắt ngay xong hết rồi thì mình gắn nó dễ. Cái đường trên nào nó phụ cha được ta? Cái này là gắn chặt lại một chút. Cái này cũng cái ngắn cái dài. Vậy hả? Bởi vì nó méo hả? Không sao. Tại mình mua nhiều loại quá. Thì ông xã mình gắn cái thanh sắt này để chịu cho cái vàng nó cứng hơn, nó vững hơn, rồi các bạn với thăng bằng nữa. Thì anh bắt mấy cái ốc
khoan lỗ xong rồi cho nó cứng. Tại vì cái này mình mua nó không có cái lỗ anh hả? Đúng rồi, với lại mình không có đầu nghề mình phan nó khó nữa, với lại không phải là cái việc mình biết làm không, mình chỉ tự làm thôi. Mà mấy cái thanh này thì nó có sẵn trong Home Depot các bạn, nó làm cho công vậy nè. Chứ mà có cái loại mà nếu mà mình về mình tự bẻ công á thì nó theo vừa ý mình hơn. Này thì hơi ngắn ha. Tự bẻ công là mình phải cần cái máy, nhưng mà mình không có cái máy đó, cho nên mình mua cái này cái mình chế ra. Khoan mấy cái lỗ rồi bắt mấy con ốc. Phan mấy cái lỗ bắt mấy con ốc vô, nhưng mà mình có đầu nghề phan đàng hoàng á, mình phan nó đẹp hơn. Nhưng mà nhầy cũng được rồi hả em ha? Cũng được, em thấy nó cũng vậy thì giữ cho cái vàng nó cứng, nó thăng bằng hơn các bạn. Thì ở đây là bên kia một con nữa là xong. Là cái mình bắt cái dĩ lên. Thì mình dặn chắc lại. Thì tại cái vàng này mình cốt ý mình làm cho độ que với lại khổ qua đồ thôi, nó nhẹ cho nên mình chỉ làm một cái chân. Nhưng mà nếu mà 2 cái chân, chứ còn nếu mà làm muốn cứng thì 4 cái thì nó vững hơn. Một bên. Coi như xong một bên rồi. Còn bên đây nữa. Sao? Thì cắn thêm cái chén dẻ này. Ở trên hả? Khỏi hả? Những trên luôn thì ở trên. Cho nó cứng. Rồi, chắc chắn rồi. Không có đi đâu nổi. Kiên cố. Xong rồi không? Bây giờ mình bỏ cái dĩ lên. Thì ông xã mình đã làm cái khung kiên cố rồi, thì bây giờ bỏ cái dĩ. 2 cái là vừa luôn anh hả? Cái bề rộng thì nó hơi rộng chút, nhưng bề dài thì nó vừa luôn Bên trên cái dĩ thì em xã gắn xong rồi, thì ở dưới thì em xã lấy cái sắt rồi phan cái lỗ đút nó vô anh hả? Cũng tiện ha. Nè, khoan cái lỗ xong rồi đút cái cây này vô cho nó chắc mà lại đẹp nữa. Sắp xong. Khoan cái lỗ để mình bắt cái này vô cho nó cứng lại. Rồi. Cứng không? Xong rồi. Hơi dư cho nên cắt bớt một ô. Kèm này cắt ngon ha. Rồi. Coi như ông nông dân đã làm xong cái vàng rồi các bạn. Thì bây giờ anh đổ đất sẵn luôn, để mình có thể trồng bất cứ lúc nào khi mà trời ấm xuống. Đây, nhìn từ trên xuống là cái vàng là ông xã mình mới vừa làm. Còn bên đây là cái vàng bầu bí su su của mình hồi mấy năm trước đó các bạn. Này chắc cũng làm được 3-4 năm rồi. Các bạn thấy là bây giờ chưa có gì bò lên, nhưng mà nhìn nó cũng rất là trống trải, chứ không có bị choáng. Còn mấy bên đó thì cái vàng ông xã mình mới vừa làm cách đây cũng khoảng 2-3 tuần. Thì cái này bữa mình không có quay, thì ảnh tính trồng kiwi ở đây. Với lại ảnh làm về cốt ý cho nó bao luôn cái túp liều này cho nó mát á các bạn. Đây. Làm theo mấy bên hông vậy nè, cho kiwi nó bò. Bên đây nữa. Như vậy thì cái mai mốt mà bầu đồ đó nó bò nó không có bị lọt xuống. Thì cái vàng này là ảnh mới làm sao. Đây là ảnh làm thêm một cái vàng mấy bên đây nữa nè. Thì cốt ý ảnh làm này là ảnh trồng su su riêng. Đẹp không? Rộng quá trời luôn. Thì cái này nó bò lên trên cái nhà kho của mình luôn các bạn. Thì các bạn thấy đó, mình làm bằng sắt ha. Cái đồ dụng cụ để làm hàng rào. Thì cái này nó rất là bền các bạn. Thì mấy cái vàng của mình đều làm bằng cái này hết. Thì cái này thì mình có thể làm theo cái vàng bự như thế này cũng được, hay là vàng nhỏ để trồng đậu que giống như ông xã mình mới làm cũng được. Các bạn nhìn thấy nó quá trời bự luôn. Thì năm này nhiều vàng thấy không?
Nhiều quá trời nhiều vàng luôn, mà không biết là có dây bò là có rồi đó, nhưng mà không biết có trái hay không. Nhưng mà các bạn làm vàng cũng phải chú ý ha, mình đừng có che hết nắng của cái sân của mình, cái vườn của mình. Dạ, thì mình cũng phải tính toán sao cho nó có nắng ở phía dưới khi mình trồng. Với lại cái dụng ý của mình làm cái vàng á các bạn, thì mình che xung quanh cái chồi lý tưởng của mình á. Khi mà mai mốt này nó có dây nó leo lên á, thì chỗ đó nó không có nắng nữa. Thì ông xã mình tính là cho nó không có nắng, cho nó không có bị lọt xuống, ở trong máy nó lọt thì mình cột hoài thì cũng cực. Đó thì các bạn thấy không? Ở cái vàng mấy bên kia nữa rất là lớn luôn nè. Còn đây là cái vàng mà ông xã mình mới vừa làm xong. Đây. Cái vàng này nhỏ nhỏ gọn gọn. Cái này có thể mình trồng cái gì mướp rồi cũng được anh hả? Mướp, ổ qua. Cái gì giống như nó bò nhỏ nhỏ, trái nhỏ nhỏ thôi, đừng có quá trái quá bự. Còn bên đây thì cái vàng dưa leo. Cái dưa leo này thì bữa trước mình cũng làm xong rồi không? Cái này thì cái vàng đậu que hồi năm trước mình dời qua đây. Dạ thì ảnh chỉ làm một cái giống như là cái cây đứng, xong rồi mấy cái dĩ cho nó bò dưa leo lên thôi. Cái này đậu que bò cũng được, nhưng mà tại năm nay mình cốt yếu mình trồng đậu bún nữa, cho nên muốn làm cái vàng bên đây đặng cho nó thòng thòng. Rồi, đây rồi, đẹp không? Dạ, đổ đất xong sẵn sàng cho trồng rồi các bạn, khi thời tiết ấm lên. Đó, thì muốn trồng lúc nào cũng được. Có rau cải là trồng được rồi không? Thì bữa nay mình muốn chia sẻ với các bạn cách mình làm cái vàng. Thì cái vàng rất là dễ làm các bạn. Dụng cụ thì mua sẵn ở trong Home Depot. Ngoại trừ những cái connector đó thì ở Canada nó không có bán, cho nên mình phải mua trên mạng. Nhưng mà mình sẽ để cái link ở dưới cho các bạn nào muốn làm á các bạn. Muốn có được cái vàng đơn giản như vậy á thì các bạn mua để gì làm. Dạ thì nhà mình đa số là làm những cái vàng bầu bí su su gì á, là mình làm bằng những cái khung sắt này hết các bạn. Mà mình thấy bền, đẹp mà lại tiện lợi, nó không giống không gian các bạn, mà lại không có bị che nắng nữa. Rất là tiện lợi luôn. Tại vì những cái thanh sắt này nó nhỏ các bạn, nó gọn. Còn nếu mà các bạn làm bằng gỗ á, thì cái gỗ nó cũng phải là 2x4. Cho nên nó to, nó chán cái không gian của mình. Mà nó nhìn nó không đẹp nữa ha em ha. Dạ, thì mình làm vậy khi mà nó chưa có rau cải bò lên thì nó cũng không có nhìn bị chán á, nhìn cũng không có bị phớt nắng nữa. Rất là tiện lợi luôn. Đặc biệt là cái sắt này nó bền, với lại nó galvanize các bạn, nó sẽ không bị rỉ. Với lại nó cũng ở đây là cũng không có bị nóng cho cây nữa các bạn, cây nó vẫn bò rất là tốt luôn. Đúng là có nhiều bạn thì cũng như là lo lắng là nếu mà trời nắng nóng á, thì cái dĩ sắt này nó sẽ nóng. Nhưng mà mình trồng cũng lâu rồi các bạn. Mình ra mùa hè, giữa mùa hè mình rờ lên cái dĩ sắt này thì nó không có nóng đâu. Nó cũng hơi ấm ấm thôi. Đặc biệt là chỉ có cái cây này nè. Cái cây này thì nó nóng nè. Cái bự phải không? Tại vì có chắc cái này cái bề mặt nó rộng hơn những cái sắt này, cho nên cái sắt này lúc nào nó cũng mát mẻ. Nhưng mà nó nóng vậy chứ nó không có làm cho cái cây mình bị hư hay gì các bạn. Hồi đó giống như nóng ấm ấm vậy thôi, chứ không phải là nóng hổi luôn làm cho cháy cây đó các bạn, đừng có lo vấn đề đó ha. Đừng lo. Còn những cái chỗ nào mà nó nóng quá như trên 30 độ, như 40 độ đi thì mình không biết, chứ ở Canada này khoảng 32 độ là thường mùa hè đó các bạn, mà mình không thấy nó làm hư cây gì hết. Dạ thì bữa nay thì làm được cái vàng cho cái có thể là đậu que hay là khổ qua dưa leo hay cái gì nhỏ nhỏ mình bò lên cũng rất là đơn giản mà lại nhìn đẹp và các bạn gọn gàng nữa ha. Nói chung là cái này với bên kia là mình trồng cái gì nhẹ nhẹ. Dạ. Còn cái nhìn nặng thì mình cho qua bên cái vàng bên kia. Dạ thì hôm nay nhà mình rất là nhiều vàng luôn. Thôi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của vợ chồng mình. Nếu các bạn thích xin bấm like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye các bạn. Mong là ít tháng nữa sẽ có những cái trái lủng lẳng ở đây. Anh thích cái trái dưa lưới mà nó thòng thòng xuống đây nè. Hay là đậu đũa cũng được. Hay là đậu que, đậu dưa leo rồi cũng được phải không? Đậu đất xong chuẩn bị trồng đây. Chắc như đây đủ rồi ha. Chắc đủ rồi.